Em mới làm gì đấy? Em rưỡi cỏ. Rưỡi cỏ á? Sân, nó sạch. Ừ. Trời mưa mưa anh chả đi làm là cái này vào rừng tí. Vâng. Em với cả nhà anh vào rừng tí nhá. Anh vào rừng á? Ừ, vào xem cô tí. Anh ơi trời mưa anh đi cẩn thận nhá. Ừ, đi về luôn. Anh ơi, trời mưa này đi cẩn thận nhá. Anh đi một xíu anh về mà. Vâng, trời mưa đi cẩn thận phải trơn đấy. Cái mưa còn đẹp quá rồi. Vâng.
tôi đây này cô này. Đến đây là bác. Đây. Chị bác xem đất đi bác. Đây đất thì tôi đây cô ạ. Đất rộng lắm. Cô ạ, đây nhà tôi là có suối nó cũng gần này. Làm trang trại là cực đẹp cô ạ. Đấy. Rừng núi là hoang sơ là rất đẹp luôn. Dạ. Dạ. Cô làm gì đấy? Em đang làm cỏ sân đấy ạ. Thế bà với cô đến có việc gì đấy ạ? Tôi cũng đến có chút việc để bảo cô nhờ cô thế này đây. Vâng ạ. Cháu mời bà đấy ạ. Trong này có uống nước ạ. Đây cô, mời cô vào đấy. Mời bà. Ngồi đây uống nước của em đi uống nước. Đường đây hơi xa bà nhỉ? Thì nó cũng hơi xa, nhưng mà được cái là nó cũng thuận tiện. Làm trang trại là hợp lý, cũng có nhiều người hỏi lắm rồi. Thế thì bây giờ cô đến thì xem cô có hợp không thì tôi để cho cô. Ở đây nó hơi xa thành mấy trung tâm quá bà. Nếu mà giá như thế thì cháu nghĩ không hợp lý. Thì xem bà có bớt được một chút cho cháu không? Cô ạ, cái giá là hợp lý lắm rồi. Tôi cần tiền thì tôi phải bán thôi. Thế còn thì tôi cho cô ở đây nhờ rồi. Phải bán là cũng ngại mà nể lắm. Đấy, nói là cô là như thế. Mời bà, mời chị uống nước. Ở đây suối mát quá bà nhỉ? Đây không khí nó trong lành cô ạ. Đây mà làm trang trại với lại là đấy là Ôi thế là cháu tuyệt vời nhé. lắm. Mời bà uống nước ạ. Vâng. Mời cô uống nước cái đã. Alo. Cô, hôm nay đến tôi đến thì cũng có nhờ với cô này này. Thì nhà tôi bây giờ nó cũng có việc, thế nên tôi cho cô mượn đất ở làm nhà đây 1 năm. Thế nhưng bây giờ nhà cũng rất cần tiền. Vâng. Thế thì thôi khả năng cô cũng phải chuyển đi để tôi giới thiệu cô khách đến tôi mua Vâng. để làm. Vâng. Chốt vào đấy nhá. Ok. Bà ơi, Không xong đâu. chưa để về để mà làm thủ tục hành chính rồi mà con đối tác con cũng ok chốt cho miếng đất này rồi. Cô, thôi thế thì tôi cũng nhất trí bán cái giá đấy cho cô rồi. Vâng. Thế nhưng mà thôi còn cô đây thì cô cũng mới ở thì tôi cứ tạm thời nuôi lại cho cô 5 bữa nửa tháng cô ấy thu dẹp nhà cửa để ổn định chỗ cuộc sống mới. Thế cô cho tôi thư một thời gian để tôi gần kiếm chỗ tôi ở xong thì cô đồng ý không? Không nào lại rắc rối thế à bà? Thôi để tôi xem xét xem nào nhé. Cô cố gắng giúp đỡ cô đấy. Thư thời gian nuôi lại. Thế thì làm khó cho bọn tôi quá. Bây giờ tôi đầu tư đất còn phải làm trang trại luôn nên bây giờ như thế thì hơi khó. Ôi thôi được rồi. Tôi cứ tạm thời như thế đi bà. Bây giờ con với bà đi về làm giấy tờ trước đi đã. Thế cô cũng thông cảm nhé. Thì cố gắng nhé. Thì tôi đưa cô về làm giấy tờ. Thì cô nhanh chóng thu xếp nhé. Vâng ạ. Thưa cô ạ. Thưa cố gắng nhé. Cô thu xếp giúp tôi cả mà tôi lại không bán được cái miếng đất này và nhà lại đang có công việc gấp nhé. Thế cô thông cảm cho. Vâng, thì cháu sẽ cố gắng để thu xếp sớm cho bà ạ. Đấy, cô thấy không khí này có trong Bà về ạ. Vâng, thế cô và tôi về nhé. Cô, tôi chốt cho cô ra đấy nhưng mà tôi không bớt cho cô đâu. Cô nhất trí thì nhất trí. Chưa đi về để mà thanh toán tiền đi bà ơi. Thế, về làm giấy tờ.
nhà việc gì mà nóng ruột thế, có việc gì không? Đi về xem nhà việc gì không vậy? Đây, khu này. Đây à? Trong này à? Trong này. Đây, vào trong này. Còn đâu chưa chị ơi? Đây rồi. Còn đây à? Đường sâu thế, xả quá. Ở chỗ này à chị ơi? Ở đây à? Ai đấy ạ? Chị ơi. Đây, đi vào đây. Có chuyện gì đấy ạ? Thế chị coi lại có chuyện gì đấy ạ? Nói chung là tôi thỏa thuận 3 chủng rồi. Tình hình là tôi cần đất luôn tôi làm nên là tôi không đợi được đến 15 hay là 10 ngày cô đâu. Tôi dẫn theo mấy đàn em vào đây để hỗ trợ dọn nhà cho cô. Tôi không đợi được nữa. Thì là thôi cô thông cảm giúp tôi. Thôi cô ơi, cô cho tôi xin mấy ngày nữa để tôi dọn dẹp không thì Không được, bây không giờ được. không trời mưa trời gió này thì tôi không dọn nhanh được. Không Cô được để đâu, cho không cô được đâu. thư thời gian tí. Không, tôi còn phải làm luôn, bây giờ tôi không ấy được đâu. Thôi đi ấy đây, và dọn dẹp nhà đây. Đây, anh em ơi. Thì Ơi. cô cho tôi Vào đi anh em ơi. tôi xin 10 ngày nữa xong thì Ơi. tôi không được đâu, tôi giữ. Cô ơi, tôi không xin. Ơi. Các anh ơi, cho mẹ. Ôi, không được đâu, cô ơi. 10 ngày nữa thì em dẫn họ cho tôi xin. Đây, em xin. Đây, cô đi nữa. Đây, cái sao không tôi giữ không? Đây, đây, xin. Bà ngồi vậy. Ngồi vậy. Vài ngày nữa thì tôi giữ. Ngồi em. Ngồi vậy. Bà ngồi. Em xin. Xin sợ đấy. Xin. Không xin sợ đấy. Xin thì đây. Không xin. Nữa. Bỏ lại luôn. Bỏ tôi ra. Ngồi im đi. Im đi. Im đi. Ngồi vậy. Đây.
tôi cảnh cáo cô nha, nhà tôi cho dù đất của cô có mua rồi thì bây giờ dỡ phải để cho tôi thời gian để chúng tôi chuyển đi, cô không có quyền cho người và phá rỡ nhà tôi nha. Tôi đất này như là của tôi thích thì tôi phá. Thôi được rồi, nếu mà như là anh nói tôi cho phép nốt ngày hôm nay mà không dọn cái chỗ này đi thì tôi cho phá được hết. Được rồi, tôi sẽ dọn trong ngày hôm nay, tôi không cần đến các cô phá nhà tôi này. Ok, thôi rồi các anh em đi. Tôi em ra đây. Tôi cho nốt ngày hôm nay nhá. Thôi em ạ, nín đi. Rồi anh sẽ lo cho em chỗ ở mới. Em đi vào đây. Nín đi, anh lo chỗ ở khác cho em. Việc gì nó có cách giải quyết hết, không phải sợ, không phải lo gì hết. Sao đời em khổ này. Bây giờ lấy nhà đâu mà ở. Người ta phá hết rồi. Cứ yên tâm đi, việc gì cũng có cách giải quyết. Có anh đây rồi, anh sẽ lo cho em. Anh sẽ kiếm chỗ ở mới, không sao đâu. Cứ bình tĩnh ạ, bình tĩnh đi. Nghỉ rồi chiều anh thì có dỡ hết cái chỗ này anh chuyển đi mình ở tạm kia, xong anh đi hỏi đất mới để làm mới cho em. Bình tĩnh, việc gì anh lo được hết, không sao ấy. Nghỉ ngơi đi, anh dọn dẹp nhá. Nghỉ ngơi đi, bình tĩnh, anh lo rồi. Để anh dọn dẹp qua.
này cô tệ quá, bảo là cho nửa tháng đây rồi mà nào cô lại phá ngay nhà này thì cái này thì không được rồi. Bây giờ chúng cháu cũng chả có chỗ nào để đi ấy bà, chả biết đi đâu. Đấy, bà đến à? Vâng, chào chú ơi. Lúc tôi đến nhưng mà chú lại chả có nhà, có độc cô thôi. Tôi cũng cần tiền gấp chú ạ. Vâng. Thế là tôi lại phải bán cái miếng đất này đi. Nói chung là lúc em về thì nhà em cũng kể chuyện rồi, biết chị cũng đang gặp việc chị phải bán thì em không có gì đâu, vẫn cảm ơn chị đã hết đi, nhưng mà cái nhà kia nó tệ quá. Nhà em kể bảo là chị đã nhờ người ta cho 15 ngày, nhưng lúc nó mưa xong cái nó cho người cũng dỡ luôn. Bây giờ bọn em không biết đi đâu về đâu, bây giờ khổ quá. Cô vất vả quá. Vâng. Thế bây giờ chẳng có đất chỗ nào thì đi xuống vườn này tôi cho mượn ít đất thì ở tạm, sau này cố gắng làm lụng để mà lại mua lấy ít để ở vậy. Vâng, thế chỉ có chỗ nào cho chúng em mượn em ở tạm. Thế đi, ông bà đi xuống đây chị chỉ cho làm tạm lấy cái đúc lều ở đã. Dạ vâng, vâng, vâng. Làm. Vâng. Đúng đi. Ông chú đi xuống tôi để mà Vâng, thế chị chỉ cho em cái chỗ nào Vâng, cho em mượn thì cho em mượn cảm ơn ở bà. tạm. rồi đi xuống đây. Vâng. Đưa tôi cầm hộ cái chiếu để mà đi. Vâng. Đi, ông chú đi theo tôi đi xuống đây. Đất này trông không phải nó đẹp nhưng các cô lại đến chết đấy. Đấy, cô chú đi xuống đây. Tôi cho nhờ cái ít đất đây có thể làm. Đây cô chú này, Dạ. tôi cũng chỉ có một ít đất vườn nữa thôi. Vâng. Thì cứ làm tạm đây. Vâng. Rất cảm ơn bà. Cô chú ơi, Vâng. đây, tôi còn ít đất đây, Vâng. ít thôi, đừng có làm bên này cả của người ta. Cái bên này, Vâng. để đấy cô chú làm mấy cái nhà nhỏ nhỏ mà ở. Vâng, vâng. Thế bây giờ tôi lại phải đi về. Dạ, vâng, vâng. Cảm ơn bà rất Vâng, nhiều ạ. cô chú. Vâng. Thế tôi đi về nhé. Cảm ơn bà nhá. Vâng, bà về ạ. Vâng. Cô chú ở đấy mà làm nhá. Dạ vâng ạ. Vâng ạ. Bà về ạ. Về đây. Vâng.
Đấy, sâu hơn, ok. Đấy, Được chưa ạ? được đấy. Anh ơi được chưa? Được rồi đấy. Thôi tối nay mình ở tạm như này nên mai anh dựng cái nhà đi cho. Vâng. Chứ Thôi bây tối giờ hôm nay mình ngủ ở- tạm đây không nhỡ đêm mưa. Ừ. Thế này là ổn rồi nhỉ? Thôi cứ cố gắng ở đây em ạ. Hơi chịu khó vất vả 1-2 ngày anh dựng cho cái nhà hoài mà ở mà tập trung làm ăn. Vâng. Hai vợ chồng mình. Nó lỡ xảy ra chuyện thì em yên tâm. Vâng. Anh lo được hết. Thôi anh ạ. May là cuộc đời em cũng gặp được anh ấy. Còn nếu không thì em cũng chẳng biết là đi đâu về đâu bây giờ. Nhà cửa thì không có. Thôi nào có anh đây rồi, bây giờ hai vợ chồng về ở với nhau thì tập trung vào làm ăn không sao đâu. Có anh đây rồi, những việc gì nó khó khăn thì cả hai vợ chung nhau lo. Vâng.